Tiếp tục phun dinh dưỡng cho nhãn trong thời gian đang ra hoa để làm sao nuôi được cái bông hoa trong cái thời gian này. Hôm nay là ngày 21 tháng Giêng năm 2025 âm lịch. Vâng, thì hôm nay em cũng mời tất cả các bác và các bạn cùng đồng hành với em chia sẻ chăm sóc cái cây nhãn trong thời gian để ra hoa, đem lại được bông hoa được ra hoa được đều, được tốt, và đem lại chống được cái tình trạng trước hết về chích hút và các bệnh dịch thối bông trong cái thời gian này. Cũng 2 ngày hôm nay là cũng đang mưa các bác. Vâng, thì bây giờ em mời tất cả các bác và các bạn cùng đồng hành video em nhé, để em chia sẻ trong video ngày nay. Để chăm sóc cái cây nhãn, trước hết là mình phải giữ được bông hoa, đem lại được bông hoa cho được mập và chống được về lấm bệnh, thì dùng các loại sản phẩm và các dòng thuốc nào để đem lại hiệu quả cao. Sau đó em sẽ chia sẻ trong video của ngày hôm nay. Và trước hết bây giờ em mời tất cả các bác cùng đồng hành video em chia sẻ một số về các hình ảnh, về các hình ảnh và biểu mẫu về các những bông nhãn để chăm sóc làm sao cho hợp lý cho phân gốc và phun trên để đem lại hiệu quả cao nhất. Thì vẫn như thường lệ các bạn, thì cái video của ngày hôm nay cũng rơi vào là 21 tháng Giêng rồi, để đem lại cái cây nhãn để ra hoa được tốt hơn. Thì trước hết là trong cái thời gian này mà cũng mở nhiều nhà vườn em cũng đã cho phun kích hoa và ủ hoa. Bây giờ là kích hoa cũng đem lại tỷ lệ là hoa ra cũng tương đối là đều và đẹp. Và hôm nay thì em phun cái dinh dưỡng và cũng như là để chia sẻ gửi tới tất cả các bác và các bạn cùng đồng hành video của em trong ngày hôm nay. Thì đây vườn nhãn thì em các bác nhé, vườn nhãn 25 vườn nhãn già, và cũng như cái cây nhãn mà những cái hình ảnh mà cái cây nhãn bông nhãn này các bác hầu hết trong thời gian này. Thì hôm em cũng chia sẻ để gửi tới tất cả các bác là chăm sóc về cây nhãn, và trước hết là bón trong thời gian khi thuốc hoa là mình sẽ bón lân. Cây khỏe thì bón thêm kali, còn những cây yếu thì bón thêm về cái vi sinh để đem lại cho cây được ra hoa và thuận tiện và chống cái tình trạng là cái bị rụng lá. Thì trong cái thời gian của năm nay thì thời tiết nó rất khô hạn, rất dài, kéo dài rất là lâu, đem lại cũng nhiều vườn nhãn là cũng bị nghẹn, và nhiều vườn nhãn sẽ bị tụt lá, tụt rễ trong cái thời gian này đến bây giờ. Và cũng là bây giờ là những cái bệnh đã đem lại cho cây nhãn là cũng đang rụng lá già, và những cái tình trạng đó là đem lại cái bệnh, nó là bệnh rỉ sắt, bệnh đốm lá các bác nhé. Thì hầu hết là trong cái thời gian cũng một năm trời khi mình chăm sóc, khi làm lọc nó cũng mấy tháng trời, từ tháng 8 trở đi mình bắt đầu là chăm lọc, cho đến khi đến thời điểm này là bắt buộc là mình phải làm sao mình phun được nấm và dinh dưỡng vào, để trước hết là để phòng nấm trong thời gian để làm hoa này các bác nhé. Thì riêng cái bông hoa này các bác thấy không, vì em đã bón về mấy vườn em thì là già, nó cũng khô, nó nghẹn, và em có phun ra hoa cục hoa ngắn ấy, thì các bác xem là bông hoa đến thời điểm này mà hầu hết những cái video em chia sẻ em tưới nước rất đẫm, rất như sũng, và tưới rất nhiều lần chia sẻ với các bác. Mà đến của ngày hôm nay thì vừa rồi em cũng đã bón vi sinh, thì em cũng bận cũng không chia sẻ về cái trong thời gian khi để chăm sóc gửi tới tất cả các bác về rắc cái phân vi sinh thì em vẫn chia sẻ gửi tới tất cả các bác, kể cả bây giờ vẫn bón được, vẫn rắc được. Nếu mà các vườn nhãn nào các bác mà chưa bón, chưa chăm sóc thì nên các bác nên bổ sung thêm cho những cái vườn vi sinh ý, là bổ sung thêm cho những cái vườn yếu thì các bác nên bổ sung thêm để cho làm sao cái bộ rễ của nhãn bên dưới này nó sẽ kích thích các bác nhé. Đây, nó kích thích và nó sẽ dinh dưỡng khi mình bón xuống thì nó sẽ hút dinh dưỡng và đem lên. Trước hết là mình phải kích thích cái bộ rễ. Và hôm nay em chia sẻ tổng hợp cái video hôm nay là cũng vừa nấm và cũng vừa dinh dưỡng để gửi tới tất cả các bác. Thì đây vẫn là cái bệnh mà cái nấm này, mà riêng một cái bộ lá mà trên cây, mà riêng cái lá nào mà nó sẽ bị đốm như này các bác nhé, thì sau nó sẽ bị úa và rụng. Thì trong cái thời tháng Giêng này, tiết tháng Giêng này, mà những cái vườn nhãn mà bắt đầu nó sinh trưởng về rễ và để phát triển thì đa số là cái bệnh sung lá rất nhiều, vì cái bệnh đốm lá này, và nó sẽ bỏ cái lá này đi. Cứ lá nó đốm sau nó sẽ về vàng mà nó rụng đi, nó không còn là lui chân thân nữa. Hầu hết là năm của 2025 này là năm nay là kể cả nhãn, các giống nhãn cũng được mùa các bạn, nhưng mà trong thời gian được mùa, trong năm được mùa, và trong thời gian khi mình chăm sóc phải đem lại, trước hết là chăm sóc đem lại hiệu quả cao. Trước hết là về làm bông, đem lại bông nó vừa phải, bông đẹp, bông ngắn gọn. Và nếu mà trên cây mà các bác mà chưa phun được cái dòng thuốc và bông cục và bông ngắn như em thì các bác cũng lên
chăm sóc bông làm sao để đủ dinh dưỡng là một, hai là rút cành trong thân cho thông thoáng đi. Thì mình sẽ lấy một cái bông to đấy để mình sau này mình chăm sóc được cái bông nhãn được nó vừa to vừa đẹp, và trước hết là làm mã được đem lại hiệu quả cao. Thì riêng về cái lấm này thì tí em sẽ chia sẻ các dòng thuốc hôm nay em sẽ phun tổng hợp gửi tới tất cả các bác, cũng như là dinh dưỡng của ngày hôm nay. Thì trước hết là em đang chia sẻ về cái cây nhãn mà trước mà nó héo rũ cái cây nhãn của em này, mà hầu hết đến bây giờ bông nó cũng ra tầm này rồi. Và em sẽ chia sẻ những cây bông như thế này và sẽ kết hợp và phun dinh dưỡng. Như cái cây như này là các bác nên bón thêm về vi sinh cho em nhé. Có thể nếu mà cái vườn nào mà nó đuối thì các bác bón vi sinh và tưới thêm vi rễ. Không thì nếu là bắt buộc là mình khi đã tưới vi sinh rồi yếu thì mình sẽ rắc thêm khoảng 3 ngày 4 ngày thì mình quay lại rắc thêm LBK vào để cho cái bông nhãn này nó sẽ thoát ra. Thì chống cái tình trạng là khi cây mà nó suy kiệt mà nó vàng ấy, bắt buộc là phải dinh dưỡng trong thời gian này để mình cung cấp cho cây để sao đủ cái dinh dưỡng để nuôi bông hoa nhá. Thì trong cái thời gian này rất cần thiết khi để mình cho dưỡng chất vào để cho cây đủ dinh dưỡng để nuôi bông hoa. Khi mà cây đã ra hoa mà lở hoa thì nó rất chi là tốn rất nhiều về dinh dưỡng. Rồi cây sẽ suy kiệt các bác, thì đem lại cây sau này nếu mà không đủ dinh dưỡng thì nó sẽ ra cái bông, nó sẽ bị hoa quải cọc, nó sẽ bị tình trạng là cây suy kiệt, mà cái bộ lá nó sẽ xuống, những cái lá già nó sẽ xuống các bạn đây này. Cái lá già nó sẽ xuống như thế này, thì cái tình trạng mà mình trước hết trong thời gian này là phải phun lấm. Một là phun cái trong thời gian này nó có xương rồi thì mình phải lên kết hợp là mình phun xé cái chống cái bệnh xương mai thán thư các bác nhé, để đem lại cho vườn của mình trong cái thời gian tiết xuân này là thời tiết nó ẩm mà lồm, mà đem lại là hai cái bệnh mà hay bị thối bông khi cây nhãn nó ra hoa. Cây nhãn nó ra hoa thì mình kết hợp mình vậy vừa cho ăn gốc và lại vừa mình phun trên nữa, là mình phải bắt buộc là phải kết hợp phun cả lấm này. Và trong thời gian này là cái côn trùng chích hút ấy, dòng chích hút như chẳng hạn như dẹp muội thì nó cũng rất chi là phát triển trong thời gian khi mà đột hoa ra dài tầm này, là mình phải xử lý và phun rồi. Thì thường nhãn là riêng mà nó ra có lộc lon ấy, thường là hay có con dày tấm ấy, dày trắng ấy, nó bay rất nhiều các bác. Mà những cái vườn nhãn mà nó ra những cái bông hoa mà nó kẹp lộc, hầu hết là khi hoa ra từ 5 phân đến 10 phân rồi, hầu hết những cái con dẹp trắng bay con rất nhiều, và nó sẽ kéo theo nhiều con chích hút khác nữa, như những cái con muội. Và năm nay dẹp kim cũng nhiều. Dẹp kim thì hầu hết là trong của năm nay, mà trong thời gian này làm hoa này có thể là các bác sẽ phun cái dòng dẹp kim lên. Dẹp kim có thể là hôm nay em sẽ chia sẻ một cái dòng dẹp kim các bác chỉ phun một lần là hết, không có con nào bám ở trên thân, trên cây, trên cành hết, chỉ cần phun một lần thôi, 2 thuốc phối trộn vào, giá nó cũng hợp lý các bạn. Còn hôm nay thì em chỉ chia sẻ về dòng chích hút và phun. Hôm nay là em đi phun, em chia sẻ về bông hoa nhãn mà trước hết là em đã rắc được phân, và trước cũng phun một lần 16-10 và cũng phun vi lượng và kẽm rồi, cũng gửi tới tất cả các bác cái video trước rồi. Còn trong của ngày hôm nay thì em cũng đưa các bác đi tham quan hết một lượt cái vườn em, những cái bông nhãn này để phun những các dòng nào cân chỉnh, mà vườn các bác mà có những cái bông mà nó chẳng hạn nó không có lá và hoa thế này, và những cái bông mà nó có hoa và kẹp lá, thì cần sử dụng và phun các thành phần và hóa chất nào để đem lại hiệu quả cao. Thì trong cái thời gian này các bác nhé, riêng những cái bông nhãn mà nó sẽ ra tầm này các bác, riêng cái bộ lá riêng mà của năm ngoái mà mình chăm lọc mà nó ra bộ lọc mà lá rung rinh này, thì mình không cần thiết là mình phải kéo ra lọc, cũng không cần hoa phải kẹp lọc, trừ giá những cây mà lá nó lọc nó yếu các bác nhé, thiếu lá thiếu lọc thì bắt buộc là mình phải thúc, bắt buộc là mình phải kích, thì nó sẽ kéo theo lọc ở đài hoa bên dưới, là kéo một số cánh lọc, và bên trên nó sẽ đẩy đầu hoa các bạn. Như nhãn thì em thì riêng lọc lá thì nó rung rinh, nó cũng chỉ bị một số cây, bị một số là cành mà cái vừa năm ngoái là bão số 3 nó quét thì nó tuốt, thì sau đấy sẽ cái cành đấy là mình sẽ bổ sung cả cây đấy, cây nào đuối thì mình sẽ bổ sung, các bạn sẽ rắc
LBK sớm và kích thích bộ rễ sớm, thì để cho cây nhãn nó sẽ đẩy trong thời gian khi đẩy hoa, nó đẩy lọc xong rồi nó kéo hoa. Thì như những cái vườn nhãn mà nó sẽ kéo lọc thì mà thiếu lá, nó kéo lọc lên xong đẩy hoa, thì riêng cái bông hoa đấy ngày mai thì riêng cái cây nhãn nuôi hoa mà ngày mai quả mã rất đẹp mà quả lớn rất nhanh trong thời gian khi mà nuôi và dưỡng hoa các bác nhé. Dưỡng hoa thì các bác là phải bắt buộc là mình phải những cây yếu là mình phải bổ sung về hữu cơ kích thích rễ trước, kích thích làm sao để cho cây nó phát triển thật mạnh, đâm chồi thật mạnh. Sau đó thì nó sẽ ra lọc và nó sẽ kéo theo là bông hoa đài bên trên các bạn. Nhãn thì em thì đa số là cái bộ lọc lá thôi, rung rinh thì em chăm sóc, em cũng phun, em sẽ khống chế cho cái bông hoa nó ra nó vừa phải, và cũng không cần thiết là phải kéo theo lèn nọc nữa. Vì bộ lá già như thế này thì nếu mà để mình chăm sóc được tốt các bác nhé, thì riêng trong thời gian này là các bác phải phun nấm cho em này, phun nấm để chống được cái tình trạng là cái bệnh đốm ghẻ lá này, thì nó sẽ dừng. Cái lá mà đốm rồi thì nó sẽ rụng đi, còn cái lá nào chưa thì nó sẽ dừng, nó không phát triển nữa. Mà dưới gốc mình sẽ bổ sung về hữu cơ thì rắc những các dòng về hàng sông danh, hoặc là các bác sẽ tưới thêm cái càn cũng được, cái càn rong biển để kích thích làm sao cái bộ rễ nó phát triển tốt, thì cây nhãn nó ra hoa, với cả phòng chống được một số về cái bệnh về ghẻ lá này. Nó rất quan trọng. Thằng nhãn thì đa số là cái rụng lá lên khi bắt đầu ra hoa, mà khi bộ rễ mà phát triển thường là khi bộ rễ phát triển thì cây nhãn mấy tháng trời nó sẽ ảnh hưởng đến tình trạng là nó sẽ bị ù bệnh, là bị đốm lá, gọi là bệnh rỉ sắt. Nhãn thường là cứ đốm là sau khi bắt đầu mình tước hoa là nó rụng, có thể trong năm nó cũng rụng một loạt. Quá trình khi mà thời tiết nó là sốc, nó khắc nghiệt thì nó đem đến cái tình trạng là lá nó sẽ xuống một loạt nhiều cây. Còn những cái cây mà các bác mà cái năm vừa rồi mà nó khô mà các bác tưới mà giữ ẩm được thì hết những cái cây nó ít khi rụng. Còn những cây nào mà nó xuống mà mình không tưới được mà nó sẽ ảnh hưởng về thời tiết thì nó sẽ rụng một số lá, đốm là sẽ rụng trong cái thời gian khi đốm lá là rụng các bác nhé. Thì trong cái thời gian tháng Giêng cũng rất quan trọng để mình làm sao mình phun và mình sẽ dưỡng hoa để đem lại cho cái cây nhãn này trước hết là ra bông được đều. Hai nữa là phòng chống về bệnh, cái bệnh ghẻ đấy, bệnh rỉ sắt trên lá đấy, nó rất phổ biến, hầu hết ở khu vực nào cũng có. Riêng về nhãn thì nó cái bệnh rỉ sắt mà đốm lá sẽ rụng lá sau này, nó sẽ không còn cái lá nào mà bị ghẻ là bị rỉ sắt là sẽ rụng, không thể nào ở được trên thân trên cây nữa các bác, chỉ còn những cái lá mà nguyên vẹn không bị đốm thôi. Đây những vườn nhãn như em thì các bác xem này, cái máy em dơ cần lên còn 1,5 mét, mà đây trên cái bộ lá thì cũng có lá rung rinh này. Hoa thì trong cái thời gian này, hoa này thì hôm nay em phun tiếp là lần 2 là về cái dưỡng hoa để đem lại cho bông hoa, nó đem lại trước hết là về đủ dinh dưỡng nuôi, và sau đó là mình sẽ cung cấp và dưỡng chất bên dưới thì trong thời gian là các bác kích thích bộ rễ là các bác nên bón hữu cơ. Sau đó thì trong cái thời gian khi bông hoa ra dài như tầm này rồi thì các bác sẽ rắc thêm LBK cho em nhé, ra dài tầm này là 10-15 phân, 10 phân đấy. Đấy tầm này rồi, hoa tương đối là đạt ok là các bác sẽ rắc thêm LBK, nhưng quan trọng là các bác phải rắc thêm trước hết. Nhưng cây nào yếu là các bác phải bổ sung sớm cho em về hữu cơ để cho kích thích bộ rễ cho cây nó phát triển, chống cái tình trạng khi bộ rễ yếu, khi mà mình cho phân mà không cân đối hay là LBK vào mà tưới nước hay bị sốc, bộ rễ nó hay bị tình trạng sốc, nó sẽ úa lá để cây nó sẽ rụng hàng loạt các bạn. Thì riêng cái cây nhãn mà 5 tháng 8 và tháng 9 trở đi mà thường mà khi mình thúc lọc mà được cái lọc cuối thì đa số là sau này nó nuôi bông rất đẹp. Còn riêng mà cái cây nhãn nào mà mình thúc hầu hết là cái năm vừa rồi mà mình không tỉa các bác nhé, không tỉa thì nó sẽ đem lại cái tỷ lệ là cây nó, cái lá già của năm ngoái và có thể là của năm kia nữa, nó sẽ kéo theo mà mình chăm sóc không cẩn thận về cái bộ rễ
Thì sau kể cả khi bắt đầu khi tầm hoa này mà khi thành quả lon là nó sẽ rụng hàng loạt, và cái bộ lá đó nó sẽ bỏ. Nhưng cây nhãn thì cái 25 là nó sẽ thay lá một lần, nhưng mà khi mình chăm sóc được tốt, mình cho bồi dưỡng và cho đủ chất thì thường thường là nó sẽ đem lại cái tỷ lệ là cây sẽ giữ bộ lá được tốt hơn. Còn bây em đưa các bác ra tham quan một số cái cây này nữa, xong là về em sẽ pha thuốc phun và chia sẻ gửi tới tất cả các bác. Đây bác thấy không, đa số đi hết các vườn là vườn em đa số như này các bác nhé. Đấy. Hoa đa số là da dài. Tuyệt vời chưa? Vâng, thì bây giờ em mời tất cả các bác và các bạn về em chia sẻ thuốc hôm nay em phun và cũng gửi tới tất cả các bác nhé. Vâng, bây giờ em mời tất cả các bác và các bạn về em chia sẻ hôm nay em sẽ phun cái vườn nhãn như em năm nào cũng vậy. Khi bắt đầu là phun làm hoa và kích hoa và nuôi quả con, thường thường là em chỉ phun một phồm của em là chỉ phun tầm khoảng 400 lít thôi. Thì 400 lít là một lần phun. Thì hôm nay này em vẫn như mọi khi để pha, thì cái thuốc hôm nay em sẽ chia sẻ gửi tới tất cả các bác và các bạn. Trước hết là về cái dòng về sâu, thì cái dạng vua sâu gióm này gọi là tên của chai thuốc của nhà sản xuất đặt, nhưng các thành phần ấy thì nó có 3 thành phần, có chất alpha, methenmithin và các chất trừ về sâu gióm và bọ xít nhé. Riêng cái này là nó sẽ 3 thành phần nó sẽ đặc trị là nó về các dòng sâu, dòng bọ xít và các dòng chích hút khác. Thì một chai này nó dung tích của nó là 450 các bạn, thì sẽ pha được 400 lít các bạn một chai này. Và một cái chai bozone này em cũng chia sẻ gửi tất cả các bác này. Bởi vì đây là siêu bo amino nhé, vì cái này rất tốt khi phun cho cây ăn trái, nhất là về cây cam và cho đến cây vải, cây nhãn trong thời gian này, cây có múi. Thì chai bo amino này thì thường thường nó đem lại nó một số về các thành phần, về các dòng yếu tố và cái về dưỡng chất nữa. Thì riêng cái chai bo amino này là nó rơi vào là cái thành phần ý là nó rơi vào 2000 pp bo, bổ sung về các chất về giúp cây để ra hoa và đậu quả lon rất tốt trong cái thời gian khi cây không thể nó thiếu bo trong thời gian khi mình làm hoa, để mình phun để trước hết là dưỡng bông hoa, sau này nó sẽ tạo được cái hạt phấn, thụ phấn được tốt. Này mai bông nó sẽ quả nó sẽ thụ phấn được, thì nó sẽ đem lại tỷ lệ nào sẽ đậu quả cao và chống cái tình trạng là hoa bị còi cọc, và sau này tỷ lệ là nó bị dị dạng về quả, nó không đậu quả cao các bác nhé. Thì một chai này em sẽ pha được tầm khoảng 400 lít các bạn, một cái chai bo này, và bozone này, amino các bác nhé. Và em sẽ cộng, thì hôm nay em sẽ cộng là tổng thể là phun cho một mẻ này, mẻ thứ hai để cho cái dưỡng chất cho cây nhãn, để nó đem lại tỷ lệ trước hết nuôi hoa và dưỡng hoa, và để đem lại cho cây sẽ hồi phục, đem dinh dưỡng về nuôi lá và nuôi hoa, cây được đem lại hiệu quả cao hơn. Thì cái gói vi lượng này là em sẽ phun nó combi, thì là em chỉ phun trong cái thời gian trên nhãn hay vải, thì trong thời gian kể cả là cam, trong thời gian này mình chỉ phun dạng cũng bình thường cũng được. Nhưng mà cái dòng này thì nó là hàng nhập của Thái Lan, một gói này 50g các bác nhé, thì pha từ 200 đến 300 lít cơ. Nhưng mà cái riêng vi lượng thì nó rất cần thiết cho cây trồng, để bổ sung cho cây trước hết là để cái dinh dưỡng ấy, cái vi lượng nó rất cần thiết để cho cây nó nuôi dưỡng, trước hết là để vận chuyển và đủ chất cho cây, để cây sẽ phát triển và được tốt hơn. Trước hết là cũng kích thích về bộ rễ, cũng như là để nuôi dưỡng thân và cây lá cành, để cây nó sẽ sinh trưởng khỏe mạnh và đem lại đủ chất. Thì cây nó bắt đó, sau đó thì mình sẽ bón các dòng phân, như một là hữu cơ, hai là về LBK xuống, thì cây nó mới đủ sức để hút và các dinh dưỡng lên để đầy đủ và nuôi cây, đem lại cây sẽ nuôi hoa nuôi quả được tốt hơn. Ba nữa thì em sẽ phun, hôm nay em sẽ cộng thêm này phân thì 3 các bác nhé. Đây, một là cái micro này, gọi là kẽm. Cái kẽm này thì một gói này nó dày 250g, thì em pha hôm nay cũng pha một gói này thôi, một gói nữa 250g. Thì mấy gói này nó rất tốt, vì riêng cái magie kẽm ấy, thì cái riêng magie này nó khoảng 9,66% cơ, và đủ các loại chất nữa, sắt,
mangan, magie rồi các thứ phần trăm về kẽm, đồng, cu nó cũng đầy đủ về các chất để cung cấp các chất quan trọng cho cây trồng. Trước hết là đem lại cho cái đột hoa nó sẽ mập, to, xanh, lá dày và ra bông mập nhá, đậu trái nhiều. Sau này mà các bác cứ phun trong vụ khi làm hoa này phun từ 2 lần thì sau này cái tỷ lệ mà quả sau này khi mà đỗ xong quả nó lớn nhanh, rất nhanh và nó đủ dinh dưỡng khi làm hoa, thì sau đấy quả nó đỗ quả rất cao. Trong khi bắt đầu là khi hoa tàn, khi mình thúc khi cái nhãn mà khi ra hoa mà tàn hoa thì cây lúc đấy quả đã xanh mà đã phát triển, đã lớn rồi các bạn. Thì hôm nay em sẽ cộng thêm một gói micro này nữa và em sẽ cộng thêm đây lấm này, nó cũng là lấm bác sĩ cây trồng không nhá. Thì trong thời gian này thì các bác chỉ cần phun 2 cái loại này. Nấm này thì mỗi gói này là pha được từ 100 đến 120 lít là các bác phun. Thì cái này nó có thành phần có là cả là simolsin này với mancoret, metalizin, và nó cũng có một số thành phần nó sẽ lưu dẫn hai chiều, nó phòng trừ được cái bệnh mà ẩm thấp trong cái thời gian này, là về bệnh xương mai và than thư và thối bông trong thời gian này. Rất cần thiết khi các bác dùng cái loại này. Năm nào em cũng dùng và cho các nhà vườn dùng rất ok, mà đem lại tỷ lệ giá thành hợp lý và cây chống được cái tình trạng khi cái bệnh mà mưa ẩm nhiều và mình sẽ cho ăn không cân đối, mà nó đem lại tình trạng nó hay bị lấm bông và thối bông ấy. Thì nó rất phổ biến, năm nào cũng vậy, nó đem lại cái tình trạng là cây trồng nào cũng vậy. Khi mình cho phân, cho ăn và cái thời điểm mà tiết xuân này là thời tiết lồm đất ẩm, độ ẩm rất cao, nó sẽ đem lại những cái mầm bệnh ấy cho những bông hoa, nó rất phổ biến, năm nào cũng bị các bác nhé. Thì trong thời gian thì này là mình nên phun, và em này em sẽ phun mấy thứ này. Nấm là 1, phân là 3, sâu nữa nó rơi vào là 5 thứ các bạn. Hôm nay em sẽ cộng vào. Thì riêng các dòng thuốc này là sẽ phối được kết hợp, là mình sẽ phun trong thời gian hoa, thời tiết mát. Trong thời tiết của ngày hôm nay là nó rơi vào từ 20 độ các bác nhé, thì mình phun thuốc được rất ok cho cây trồng trong cái thời gian tiết xuân này. Sáng nó mưa nhưng chiều nó tạnh này là phun được, mà nó bắt buộc trong thời gian là mình phải phun để đem lại cho trước hết cái vườn nhãn mình ra hoa, đem lại trước hết là phòng trừ được sâu và bệnh và đem lại dinh dưỡng đầy đủ cho cây để ra hoa được tốt hơn trong cái thời gian khi làm bông này, để chống cái tình trạng khi hoa bị quay cọc và da nó dị dạng, sau này đỗ quả kém và cây đủ thiếu hụt dinh dưỡng, nó sẽ bị rụng lá nhiều các bác nhé. Vâng, thì hôm nay em cũng làm một video em đi phun về cái vườn nhãn nha. Cũng trong video của mình ngày hôm nay em cũng mời tất cả các bác về tham quan và cũng tham khảo về các hình ảnh cũng như là các cái mẫu mã về thuốc hôm nay em phun, cũng như là chia sẻ gửi tới tất cả các bác và các bạn nhà vườn, để các bác và các bạn nhà vườn sẽ tham khảo và sẽ ứng dụng với vườn nhà mình. Các bác muốn tham khảo các dòng thuốc thì hãy vào Zalo của em để cái số điện thoại ở trên video, và các bác vào em sẽ gửi các hình ảnh về mẫu mã về các biểu thuốc để sử dụng trong khi vườn nhãn, chăm sóc từ lúc hoa cho đến khi thu hoạch. Thì thường em cũng có 2 cái mức để chăm sóc cho cái vườn nhãn. Làm vườn nhãn đẹp, vườn nhãn đẹp vừa thì làm thế nào cũng được. Thì riêng về cái combi G3 thì thường quả lon, và khi làm mã thì em mới cho tất cả nhà vườn phun. Nhưng trong thời gian này thì em chỉ cho phun về các sản phẩm, về các dòng phân này cũng hàng nhập Thái Lan, các bác dùng này cũng ok mấy năm nay rồi, em cũng cho các nhà vườn phun. Thì trong thời gian này chỉ cần mấy thứ này thôi, các bác chỉ làm hoa phun tầm 2 lần, và khi đậu quả lon các bác phun 2 lần. Đậu quả lon thì sau đó là mình sẽ phun phun G, cho G vào để nó kích thích và lôi quả nhãn nó dài ra. Thì trong cái thời gian khi chăm sóc về cây nhãn thì từng thời gian từng thời điểm em chia sẻ, em chăm sóc đến đâu em sẽ chia sẻ gửi tới tất cả các bác những về cái kỹ thuật cũng như là về hình ảnh thuốc để chăm sóc đem lại cho vườn nhãn nhà mình đem lại đạt hiệu quả cao. Vâng, thì bây giờ em xin phép dừng video. Hẹn tất cả các bác và các bạn vào video sau.